Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nhắc tới Bồ Đào Nha, chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ ngay đến anh Bảy, Cristiano Ronaldo. Thế nhưng chẳng lẽ đất nước này chỉ nổi tiếng như vậy thôi sao? Trên thực tế, không chỉ siêu sao bóng đá, Bồ Đào Nha còn rất nổi tiếng với ngôi làng đặc biệt chỉ xây dựng toàn bằng đá, hay vì những cuộn giấy vệ sinh đúng chất không màu mè đời không nể. Đến với quốc gia này, bạn có thể học hỏi thêm nhiều văn hóa thú vị tại địa phương. Tuy nhiên, bạn cũng cần hiểu rõ về các luật lệ nơi đây, như không được ăn khi di chuyển, không được đại tiện khi tắm biển, hay thậm chí là cấm sếp liên lạc với nhân viên. Để hiểu hơn về vùng đất này, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu 15 điều điên rồ ở Bồ Đào Nha khiến thế giới sốc nặng nhé. 15. Giấy vệ sinh. Nếu chỉ nghĩ giấy vệ sinh có màu trắng thì chắc chắn bạn chưa đến Bồ Đào Nha rồi. Giấy vệ sinh Genova của đất nước này từng gây chấn động bởi những cuộn giấy vệ sinh nhiều màu sắc, từ đỏ, xanh cho đến hồng, tím. Được ưa chuộng nhất có lẽ là màu đen huyền bí. Loại giấy vệ sinh này đặc biệt thu hút giới khách thường lưu, hay những ngôi sao thế giới, ví dụ như Beyoncé chẳng hạn. Cô từng chia sẻ rằng cô chỉ sử dụng giấy vệ sinh Genova và phải là màu đỏ. Loại giấy vệ sinh đến từ Bồ Đào Nha này đích thị là ngôi sao thời trang trong làng giấy vệ sinh. Rất nhiều người nổi tiếng đã đặt hàng chúng. Ngay cả Thủ tướng Bồ Đào Nha cũng dùng chúng làm quà tặng dành cho các nguyên thủ nước khác. Nếu bạn muốn sở hữu một món đồ hiệu vừa thời trang vừa sang chảnh, có thể cân nhắc về giấy vệ sinh Genova. 14. Cấm đại tiện trên biển. Theo thống kê, trung bình một bể bơi công cộng chứa đến 60 lít nước tiểu. What? Bên cạnh đó, 1/5 người đi bơi được khảo sát thừa nhận đã xả lũ trong hồ ít nhất một lần. Thoạt đầu, sự thật này có thể khiến chúng ta bật ngửa vì ngỡ ngàng, nhưng ngẫm lại thì đúng thật và thậm chí là một hiện tượng khá phổ biến. Tuy nhiên, khi đến với Bồ Đào Nha, không một ai được phép làm điều đó khi tắm biển. Hiện tại đã có luật chính thức để xử phạt hành vi này. Nếu bạn vô tình hay cố ý xem biển ở Bồ Đào Nha là nhà vệ sinh thì đều sẽ bị bắt. Nhưng vậy thì có gì sai nhỉ? Làm sao họ biết họ đang làm bậy hay không? Dù sao đi nữa, lệnh cấm này đã được xếp vào danh sách những luật lệ kỳ lạ nhất châu Âu. 13. Cấm ăn khi đang di chuyển. Mặc dù chưa có một luật lệ nào chính thức, nhưng khi đến với Bồ Đào Nha, bạn không được phép vừa đi vừa ăn trên đường. Đó được xem là một hành động tối kỵ với người dân Bồ Đào Nha, khiến họ cảm thấy bị xúc phạm nặng nề. Theo quan niệm, việc dùng bữa như một nghi thức thiêng liêng, phải ngồi nghiêm trang và thư thả mới xứng đáng thưởng thức bữa ăn. Ở nơi đây vẫn có các cửa hàng thức ăn nhanh, nhưng khách hàng lại không được phép ăn nhanh. Dù có gấp gáp đến đâu thì bạn cũng phải tìm một chỗ ngồi, bình tĩnh ăn hết rồi mới đi, trừ phi bạn muốn bị nhìn như một kẻ lạc loài. 12. Cấm sếp liên lạc với nhân viên. Đi du lịch nhưng vẫn bị sếp hối deadline. Đến ngay Bồ Đào Nha nếu bạn ghét điều đó. Mới đây, Quốc hội Bồ Đào Nha đã chính thức thông qua luật mới cấm cấp trên liên lạc với nhân viên sau giờ làm, với nội dung liên quan tới công việc qua bất kỳ hình thức nào, từ điện thoại, email cho đến các nền tảng mạng xã hội. Nhằm tôn trọng quyền riêng tư, họ cho phép người lao động toàn quyền sử dụng thời gian của họ sau giờ làm. Bên cạnh đó còn có nhiều quy định khác về chế độ đãi ngộ người lao động, như là thanh toán các chi phí phát sinh khi làm việc tại nhà. Hay nhân viên sinh con sẽ có thể lựa chọn làm việc tại nhà vô thời hạn cho đến khi con họ lên 8. Nghe thật hấp dẫn đúng không? 11. Bánh pha lic. Thị trấn Candas Daraya là một thị trấn nhỏ ở Bồ Đào Nha, nổi tiếng với nghề tạo hình của quý đàn ông từ gốm. Có lẽ sức ảnh hưởng của hình ảnh này đã in sâu vào tiềm thức, thôi thúc những người thợ làm bánh bắt đầu tạo ra những chiếc bánh quy hình dương vật. Bên cạnh đó, tại tỉnh Amarante, người dân còn tạo ra một ngành công nghiệp bánh ngọt có tên là pha lic, tức là loại bánh kem mang hình dáng của dương vật. Trong một lễ hội truyền thống diễn ra hàng năm ở đây, những người nam sẽ gửi đến người con gái họ yêu chiếc bánh pha lic này. Xem ra bánh pha lic ở Bồ Đào Nha đã đá bay sô-cô-la ra chuồng gà trong ngày Valentine rồi. 10. Móng tay của Lucifer. Móng tay của Lucifer là cái tên thân mật mà người dân vùng Costa Vincentina, Bồ Đào Nha đã đặt cho một loài ốc cực hiếm nơi đây. Chúng có tên gọi chính thống là đàn hồ hoặc là ốc tay quỷ. Loài ốc này mang hình dạng cực kỳ độc đáo với phần thân dài, lớp vỏ cứng như móng quái vật. Bên cạnh việc là một loài hải sản quý hiếm, thường sống ở khu vực sóng mạnh,
nên khó đánh bắt. Nó còn được bán với giá đến 200 đến 300 euro, tương đương 5 đến 8 triệu một ký, sánh ngang với các hoa hậu làng biển như tôm hùm hay cua hoàng đế. Mặc dù có quy định khá nghiêm ngặt về đánh bắt, nhưng hoạt động săn bắt trộm vẫn hiển nhiên diễn ra vì giá trị lợi nhuận khổng lồ mà loài hải sản quý này mang lại. 9. Ăn nhiều chuối vào đêm Giáng sinh. Giáng sinh là một ngày lễ trọng đại và không thể thiếu ở hầu hết các quốc gia Âu Mỹ. Thế nhưng đến với thành phố Braga của Bồ Đào Nha, bạn sẽ được tận hưởng một dịp lễ Giáng sinh đầy khác biệt. Cứ vào ngày 24 tháng 12 hàng năm, thành phố này sẽ lên đèn nhộn nhịp để đón Giáng sinh và tôn trọng một truyền thống có tên gọi Bananero, có lịch sử từ 40 năm trước. Mọi người sẽ cùng nhau tụ tập, thưởng thức một ly rượu cùng với một quả chuối để mừng Chúa Giáng sinh. Chính điều này đã thu hút rất nhiều du khách từ khắp nơi trên thế giới đến với thành phố Braga chung vui ngày lễ trọng đại. Tuy nhiên hãy hết sức cẩn thận vì bạn có thể sẽ bị trượt vỏ chuối bất cứ lúc nào đấy. 8. Bitcoin ATM. Châu Âu vốn là khu vực tiên phong cho sự phát triển của tiền mã hóa hay tiền ảo. Trong đó, Bồ Đào Nha là một quốc gia sớm chấp nhận, thậm chí ủng hộ người dân thanh toán các chi phí bằng Bitcoin thay vì phương thức trả tiền truyền thống. Nhà nước Bồ Đào Nha còn cho lắp đặt các trụ Bitcoin ATM ở nhiều nơi trên đường phố. Họ cũng ban hành những chính sách ưu ái dành cho những người nắm giữ Bitcoin. Điển hình như chính sách không đánh thuế giao dịch Bitcoin, kể cả khi đổi tiền ảo này sang các đồng tiền khác. Chính vì thế mà ngày càng nhiều người dân nước này biết sử dụng, tương tác với công nghệ và thị trường tiền mã hóa. Các hoạt động nghiên cứu về Bitcoin cũng được ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi. Nhiều công ty Bitcoiner đã chuyển đến Bồ Đào Nha để phát triển kinh doanh. Quả là một thiên đường dành cho các tín đồ Bitcoin. 7. Tảng đá biết sinh con. Tại dãy núi Freita ở miền Bắc Bồ Đào Nha có một thứ không phải là sinh vật mà vẫn có khả năng sinh sản. Đó là một khối đá granite khổng lồ. Trên bề mặt đá là các khối lồi nhỏ, hình con thoi và hình cầu rơi ra. Người dân địa phương gọi là Pedras Parideras, có nghĩa là hiện tượng đá sinh con. Trên thực tế, điều này xảy ra khi thời tiết biến đổi và sự xói mòn, khiến cho những mẩu đá trên bề mặt tách ra khỏi tảng đá mẹ và trăm năm mới có một lần. Người dân nơi đây quan niệm Pedras Parideras tượng trưng cho khả năng sinh sản. Vì thế họ tin rằng đặt một hòn đá con dưới gối ngủ sẽ giúp cho người phụ nữ dễ thụ thai. Hiện nay, tảng đá biết sinh con này đã được công nhận là di sản thế giới và có quy định về việc khách tham quan không được phép lấy đi những hòn đá con. 6. Ngôi làng đá. Nằm trên ngọn núi cao Serra da Estrela là ngôi làng Monsanto. Đây là một ngôi làng với những ngôi nhà được xây dựng bằng đá, với những nét kiến trúc cổ xưa đầy độc đáo. Một số ngôi nhà được đục đẽo, nằm gọn trong một tảng đá khổng lồ. Số khác dùng vật liệu đá để làm mái và dựng tường. Vài ngôi nhà khác lại tận dụng khe hở giữa các khối đá để tạo không gian sống bên trong. Theo các ghi chép lịch sử, làng Monsanto được xây dựng từ nhiều thế kỷ trước. Nơi đây từng được coi là vùng đất trung tâm của Bồ Đào Nha. Ngôi làng này có gần 1.000 cư dân sinh sống trên diện tích hơn 100 km². Người dân hay khách tham quan khi đến đây sẽ phải di chuyển bằng lừa vì địa hình ở Monsanto chủ yếu là đồi núi, cùng với đó là những con đường nhỏ hẹp len lỏi quanh những tảng đá lớn. Nếu muốn khám phá vẻ đẹp miền nông thôn châu Âu, làng Monsanto là một lựa chọn hay ho dành cho bạn. 5. Tặng quà. Có lẽ khi nhận quà từ một người lạ hay một người không thân thiết, đôi khi ta sẽ cảm thấy bối rối và đầy nghi hoặc về món quà đó. Thế nhưng đó là ở Việt Nam, còn tại đất nước Bồ Đào Nha, việc tặng quà cho những người xung quanh là một thói quen rất đổi bình thường của mọi người dân. Hành động tặng quà cho đồng nghiệp, đối tác ở Bồ Đào Nha không phải là hành vi hối lộ như chúng ta vẫn thấy, mà đó là việc làm thể hiện sự tôn trọng cũng như quý mến từng người gửi tặng. Điều duy nhất để bày tỏ lòng cảm kích của người nhận quà là lời cảm ơn. Hoặc đầu tư hơn thì có thể viết một tấm thư cảm ơn. Bạn sẽ bị xem là thô lỗ, khó coi nếu như từ chối món quà từ người bạn Bồ Đào Nha của mình. 4. Ăn tối sau 20 giờ. Người Bồ Đào Nha thường dùng bữa tối muộn hơn so với những nơi khác. Bữa ăn cuối của họ rơi vào khung giờ từ 8 đến 10 giờ tối. Khi du lịch đến Bồ Đào Nha, bạn đừng quá ngạc nhiên khi tìm mỏi con mắt mà không thấy một quán ăn tối nào mở cửa trước 19 giờ. Thậm chí dù cho là mở cửa lúc 7 giờ tối. Tuy nhiên trong một tiếng đầu tiên, nhà hàng sẽ rất thưa thớt khách. Mãi đến sau 8 giờ thì thực khách mới ghé đến đông hơn.
Có lẽ đối với những cô nàng hoặc anh chàng đang trong chế độ giảm cân, họ sẽ phải cân nhắc rất nhiều về việc du lịch Bồ Đào Nha. Vì khi đến đây, có lẽ bạn sẽ phải ăn khuya xuyên suốt chuyến đi đấy. 3. Cửa hàng McDonald's đẹp nhất thế giới. Trong hệ thống mạng lưới rộng khắp Nam Châu với hơn 35.000 cửa hàng, thì cửa hàng McDonald's tại thành phố Porto thuộc Bồ Đào Nha lại được du khách quốc tế bình chọn là cửa hàng bán thức ăn nhanh đẹp nhất thế giới. Cửa hàng nằm trong một tòa nhà cổ, từ bên ngoài cho đến bên trong đều toát ra một vẻ đẹp cổ kính, hút mắt thực khách bởi những ô kính cửa đầy màu sắc hay những chùm đèn pha lê sang trọng. Chỉ là để mua thức ăn nhanh, nhưng thực khách lại cảm giác như đang lạc vào một tòa cung điện lộng lẫy. Thức ăn thì chế biến nhanh đấy, nhưng người lại không thể ăn nhanh vì mải mê ngắm cửa hàng mất rồi. 2. Con sông hình rồng. Một con sông có tên Odelete nằm ở thành phố Castro Marim, Bồ Đào Nha, được mệnh danh là Blue Dragon, nghĩa là rồng xanh. Dòng sông gây ấn tượng mạnh bởi khi nhìn vị trí từ trên cao xuống, nó trông giống như một con rồng đang uốn lượn, như thể để chuẩn bị bay lên bầu trời. Hình ảnh con rồng hiện ra bởi màu xanh ngắt của nước đã tạo nên một bức tranh thiên nhiên quá đổi xinh đẹp và hùng vĩ, khiến cho bất kỳ ai khi nhìn thấy cũng phải cảm thán vì sự nhiệm màu của tạo hóa. Theo quan niệm của người châu Á, rồng vốn tượng trưng cho sức mạnh, quyền lực và sự may mắn. Vì thế, dòng sông này rất được du khách quốc tế kỳ vọng, mong rằng sẽ sớm được công nhận là một kỳ quan thiên nhiên của thế giới. 1. Quốc gia thích buồn. Bài hát Tôi có một nỗi buồn thật đẹp chính xác là dành cho đất nước Bồ Đào Nha. Vì ở đất nước này, người ta trân trọng và nâng niu tâm trạng u sầu, buồn bã. Thậm chí có một thuật ngữ gọi là saudade. Nó diễn tả một nỗi đau âm ỉ về một sự vật hay sự việc nào đó từng đem lại niềm vui tột độ. Nó khá tương đồng với cảm giác hoài niệm, nhưng saudade lại có thể xuất hiện đối với những điều chưa từng hoặc không bao giờ có thể xảy ra. Người dân ở đây tận hưởng nỗi buồn thay vì chịu đựng nó. Nỗi trống vắng, mất mát của cảm xúc saudade khiến họ cảm thấy an toàn và thỏa mãn. Thực tế thì nỗi buồn cũng là một cung bậc cảm xúc đáng trân trọng. Nhưng để mà tận hưởng nó như một món ăn ngon thì thật chỉ có người Bồ Đào Nha mới làm được. Sự thật nào về đất nước Bồ Đào Nha khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ cho mọi người biết xuống phần bình luận bên dưới. Và đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Thế giới hôm nay xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.